Hello, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel Lỗ Béo Studio. Chắc là phải 1 năm có lẽ rồi Lỗ chưa làm một video review chì màu nào, nên là hôm nay các bạn hãy cùng Lỗ đập hộp bạn màu chì Marco Renoir hạng họa sĩ 72 màu này nhé. Ấn tượng đầu tiên của mình là vỏ hộp in lì, sở thích dã man mọi người ạ. Ngoài bóng kính ở đầu video ra thì vị trí này hãng có dán thêm tem niêm yết sản phẩm nữa. Mọi người có thể thấy một đường răng cưa nhẹ ở đây để chúng ta có thể bóc dễ dàng hơn. Ây da, khá là chắc đấy mọi người ạ. Cá nhân Lỗ thấy hãng họ dán tem ở đây hơi to quá nên có để lại lớp keo trên bề mặt vỏ hộp. Do hộp lì nên nếu sử dụng tẩy để làm sạch nhìn cũng sẽ vẫn lem nhem. Để như thế này nhìn khá là tức mắt nên Lỗ đã quyết định là cắt đôi cái miếng đề can ra và dán lại cho đẹp. Bộ Marco Renoir 72 màu này cũng có 2 tầng như daily. Thân bút tròn với thiết kế thân gỗ kết hợp với các mảng màu lớn ở đuôi bút kiểu truyền thống nhưng vẫn rất hiện đại. Ở tầng thứ 2 của bộ 72 màu chúng ta sẽ được tặng thêm 2 gọt bút chì khá là tiện lợi. Bây giờ mình sẽ thử màu trên hai bề mặt giấy Image Sketchbook và Marker Pad này. À mà quên mất, sổ Nabi Image Sketchbook mình đang sử dụng trong video này là phiên bản bìa 2020 mọi người ạ. Hãng họ cũng vừa mới ra mắt thêm phiên bản 2021 gáy bên trên siêu xinh xẻo như thế này nữa, nên mọi người chú ý khi đặt hàng nhé. Mọi người có thể thấy sự khác biệt rõ rệt về màu sắc giữa hai dòng giấy. Đây là hai dòng giấy cơ bản và thường được sử dụng với màu chì. Thường các dòng giấy màu kem như là cuốn Image Sketchbook này hay là Potentate, Canson Creative Pad, Rocky sẽ kiểu hơi bông bông tơ tơ và ăn chì hơn. Còn các dòng giấy trắng và láng mịn như Nabi Marker Pad sẽ mịn hơn, ít vân hơn và lên màu cảm giác sẽ mượt hơn, đặc biệt với các dòng màu cao cấp. Nếu mọi người có theo dõi kênh YouTube của anh Drawholic sẽ thấy anh ý sử dụng khá là nhiều các dòng giấy trắng mịn tương tự. Các bạn hãy cùng Lỗ làm bảng màu và test một số kỹ thuật cơ bản nhé. Mình sẽ test trên giấy Image Sketchbook trước. Hôm nay thì mình sẽ test bảng màu từ đậm đến nhạt để mọi người thấy rõ độ lên màu theo lực nhấn tay và chồng màu. Chất màu tương đối nhiều dầu, lên giấy khá là êm và mượt. Dành cho bạn nào chưa biết thì Marco là một thương hiệu chì rất là nổi tiếng trên thế giới đến từ Thượng Hải, Trung Quốc. Marco thì có 2 dòng sản phẩm chính là Marco Raphael thân xám hạng học sinh sinh viên và Marco Renoir thuộc hạng họa sĩ. Marco Raphael thuộc hạng học sinh sinh viên nên là ruột bút cứng và ít dầu hơn, còn Marco Renoir thì được hãng sản xuất với tham vọng cạnh tranh trực tiếp với màu chì Prismacolor. Độ đậm của bạn Marco Renoir Lỗ thấy tương đương với bút chì 2B thường. Mình sẽ test lại cột màu thứ nhất này sang giấy Nabi Marker Pad để mọi người thấy rõ hơn sự khác biệt nhé. Còn lại từ cột màu thứ hai Lỗ sẽ quay đan xen hai loại giấy vì có tận 72 màu liền. Nếu mà Lỗ quay thời gian thực chắc mọi người sẽ ngáp ngắn ngáp dài mất thôi. Mọi người có thể thấy là màu lên giấy Marker Pad mịn và mượt hơn giấy màu kem do ít vân hơn. Có một số màu mình cũng thấy nhạt hơn so với Image Sketchbook. Do độ bám màu kém hơn nên thời gian để lên màu cũng lâu hơn khá khá mọi người ạ. Mình cũng không biết nên buồn hay nên vui nữa vì cũng chính nhờ cái đặc tính này mà giấy trắng mịn có một điểm cộng to đùng là ít bị bám bụi chì. Kiểu trong quá trình đánh bóng sẽ có khá nhiều vụn chì thừa lạc trôi ý. Nếu mà không thổi hay phủi cẩn thận thì rất dễ làm bẩn tranh. Bộ 72 màu này thì chưa phải là bộ nhiều màu nhất mà Marco Renoir còn có các bộ 100 màu hay là 120 màu nữa cơ. Cơ mà bên cạnh cái vấn đề tài chính ra nữa thì thời gian làm bảng màu và test kỹ thuật trên cả hai loại giấy khá là lâu, nên là bạn Lỗ chăm chỉ của mọi người đã quyết định là chọn bộ 72 màu, không nhiều màu quá cũng không ít màu quá để đập hộp. Bảng màu này thì mình thấy là trầm và có nhiều tông màu nhạt hơn so với bảng màu của bộ Daily 72 màu hạng học sinh sinh viên mà Lỗ đã review trên channel rồi. Thường thì các màu nhạt sẽ xuất hiện nhiều ở các bảng màu chì hạng họa sĩ hơn vì các tông này đa số được sử dụng để blend màu và đòi hỏi chất lượng gia công cao hơn các tông màu gốc như là đỏ, vàng, xanh một chút. Hai màu cuối cùng của bảng màu là hai tông màu nhũ, không nhiều nhũ cho lắm nhưng mà khá là nhiều dầu. Bây giờ Lỗ sẽ test màu với một số kỹ thuật cơ bản để mọi người cảm nhận rõ hơn về chất màu cũng như chia sẻ thêm với mọi người về một số kỹ thuật màu chì cơ bản. Chúng ta sẽ bắt đầu với kỹ thuật layer hay còn gọi là chồng lớp. Mình sẽ lần lượt áp dụng kỹ thuật này với một tông màu, 2 tông màu và 3 tông màu. Với kỹ thuật này chúng ta sẽ lên từng lớp màu một giống như là đánh bóng chì thường. Đầu tiên chúng ta sẽ tô một lớp màu mỏng với lực tay nhẹ và đều. Sau đó sẽ thêm dần các lớp với lực tay tương tự hoặc mạnh hơn một xíu với phần bạn mong muốn nhấn tối. Mọi người chú ý là một xíu thôi, nếu không chúng ta sẽ rất khó kiểm soát sắc độ.
Đối với 2, 3 hay nhiều tông màu hơn cũng áp dụng tương tự. Chúng ta sẽ tô một lớp màu mỏng trước rồi mới đẩy dần màu lên. Đặc biệt ở các khu vực tiếp giáp để chuyển màu, mình hay dùng lực nhẹ hơn nữa để các lớp màu mỏng hơn rồi chồng nhiều lớp mỏng liên tiếp cho đến khi thấy độ chuyển màu ưng ý. Nếu bảng màu các bạn sử dụng đủ nhiều ở các lớp màu trung gian, mọi người có thể sử dụng màu trung gian để hỗ trợ chuyển màu. Ví dụ màu chuyển giữa vàng và đỏ là cam thì chúng ta có thể sử dụng một chút lớp chì cam để hỗ trợ chuyển màu. Do kỹ thuật chuyển màu này có thể áp dụng với hầu hết các loại màu chì nên là mình thấy mặc dù độ chuyển màu của Marco Renoir cũng khá là tốt nhưng mà chưa thấy cái điểm vượt trội lắm, nên chúng ta hãy sang kỹ thuật thứ hai để cảm nhận rõ hơn nhé. Kỹ thuật thứ hai là burnishing, đánh bóng. Kỹ thuật này chúng ta sẽ dùng lực mạnh hơn để màu ra được đều, mịn và ít texture hơn. Burnishing nâng cao hơn so với layer một chút, cũng như là đòi hỏi chất lượng của màu chì cao hơn mới có thể hòa màu mịn và đẹp được. Bước 1 chúng ta sẽ áp dụng tương tự như kỹ thuật chồng lớp để xác định mảng màu, hoặc có thể mạnh tay hơn một xíu nhưng vừa đủ để vẫn có thể đắp lớp tạo độ chuyển màu. Do màu chì có gốc sáp và không tẩy được nên nếu đánh màu mạnh ngay từ đầu thì sẽ khó kiểm soát độ chuyển màu hơn. Đối với mình thì độ hòa màu của Marco Renoir khi áp dụng kỹ thuật đánh bóng trên Image Sketchbook cũng khá là tốt. Nếu xử lý công đoạn hòa màu trước khi đánh bóng mịn kỹ hơn thì màu cũng có thể mịn hơn nữa. Sang giấy trắng mịn khi áp dụng kỹ thuật chồng lớp có độ chuyển màu mịn, êm và đều màu hơn so với giấy bông vì ít vân hơn. Về màu sắc thì cũng giống như khi thử màu lên giấy này thì nhạt hơn đôi chút so với Image Sketchbook. Với kỹ thuật đánh bóng thì cả hai loại giấy màu lên cũng không có sự khác biệt nhiều. Mình sẽ tô thử một giải màu để test khả năng hòa màu của cây chì trắng Marco Renoir. Hồi xưa khi mà sử dụng các dòng chì hạ học sinh sinh viên thì các cây màu trắng khá là thừa vì chưa đạt chất lượng sử dụng. Còn khi sử dụng lên đến màu chì Prismacolor hạng họa sĩ thì mình mới cảm nhận được sức mạnh thần thánh của chì trắng mọi người ạ. Blend mọi địa hình luôn. Cây chì trắng Marco Renoir này mình thấy có thể xếp ở khoảng giữa mọi người ạ. Cây này thì tốt hơn các dòng màu chì hạ học sinh sinh viên khá là nhiều và có thể sử dụng được, nhưng vẫn chưa đủ phần trăm dầu để blend mịn các mảng lớn hơn. Mọi người chú ý đặc tính của màu để sử dụng linh hoạt hơn nhé. Marco Renoir đi nét cũng khá là mảnh. Mọi người có thể sử dụng để đi nét trong các tranh màu dạ, màu nước cũng rất là xinh. Bảng nhiều ô này mình sử dụng để kiểm tra độ pha màu dạng tọa độ. Lộ đã lựa chọn 11 tông màu cơ bản cho cột dọc. Sau đó thì mình sẽ chọn 8 màu cơ bản cho cột ngang, tô đè lên cột dọc. Đầu tiên là một tông vàng nhạt. Trừ 3 tông màu quá đậm như là tông nâu đỏ, tím và xanh lá đậm thì chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng tông này để đánh bóng hoặc là pha màu. Tông vàng thứ hai là một tông màu đậm hơn thì các tông nóng đứng gần nhau trên vòng màu như là cam, đỏ, hồng hòa màu khá là tốt. Chúng ta có thể áp dụng kỹ thuật đánh bóng với các tông màu này. Còn các tông hòa màu chưa được tốt lắm, chúng ta nên đẩy dần từ layer lên và chọn một tông màu nhạt trung tính để hòa hai màu lại với nhau. Tiếp đến là tông cam, hồng và tím. Theo kinh nghiệm của mình thì các tông màu đậm đè lên tông màu nhạt sẽ dễ lên màu hơn so với việc sử dụng các tông màu nhạt đè lên tông màu đậm. Tông màu nhạt đè lên tông màu đậm đứng cạnh vòng màu sẽ khó lên màu hơn nhưng sẽ giúp tông màu đậm mịn hơn. Lần trước review chỉ nước Daily thì Lỗ đã vẽ một đĩa thịt kho tàu trên giấy Image Sketchbook rồi, nên video này Lỗ sẽ vẽ một bát mì bò trên Nabi Marker Pad cho bằng bạn bằng bè. Tranh này Lỗ áp dụng cả hai kỹ thuật chồng lớp và đánh bóng để tạo cảm giác vẫn ra chất liệu màu chì nhưng vẫn hơi lai tả thực một chút. Nãy giờ thì Lỗ chia sẻ khá là nhiều về kỹ thuật rồi nên là bây giờ mọi người nghe chút nhạc cho nó chill nhá. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I'm making plans for what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you. 'Cause God knows that I've been longing for you. I just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk and we can follow the moonlight till we reach a place we can stay. Maybe kiss a bit and dream away. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you.
Let me give you a Christmas. Có vẻ như rau cải trong bát này hơi chín quá về giống màu dưa muối rồi. Cơ mà không sao, ăn vẫn ngon là được mọi người ạ. Về cơ bản thì mình thấy là Marco Renoir dùng khá là thích hơn nhiều so với màu daily. Tuy nhiên không giống như màu nước hay là màu dạ. Nếu bạn nào đã sử dụng màu chì cao cấp hơn nữa rồi thì khi sử dụng các bộ thấp hơn sẽ có sự khác biệt tương đối đấy. Một bộ 72 màu như trong video có giá là 930.000, trong khi một bộ màu chì 72 màu Prismacolor có giá là 1.750.000. Daily thì có giá là 360.000. Đây là một lựa chọn đáng để tham khảo nếu các bạn muốn tìm một dòng màu chì hạng họa sĩ chất lượng với tài chính không quá cao để luyện tập và trải nghiệm. Màu phù hợp với nhiều thể loại tranh như là tả thực, truyền thần, anime và minh họa. Cuối cùng mình sẽ sử dụng cọ lỗ béo và màu poster trắng để nhấn sáng cho tranh. Hôm nay mình không sử dụng bút trắng như mọi lần vì tranh này mình nhấn sáng ở các mảng to và mềm hơn. Có nhiều bạn hỏi Lỗ vì sao ít ra video review màu chì vậy? Thì câu trả lời là do quỹ thời gian hạn hẹp nên lâu lắm rồi thì Lỗ cũng mới tranh thủ được một video chia sẻ cùng mọi người về màu chì. Nên là rất mong các bạn, các anh chị em bạn gì thông cảm giúp Lỗ nhé. Nếu bạn nào muốn team Lỗ Béo review thêm sản phẩm nào có thể comment xuống phía bên dưới cho chúng mình biết nhé. Hy vọng là video này có ích với mọi người. Đừng quên like, share video và subscribe channel để tiếp thêm sức mạnh cho team Lỗ Béo nhé. Cảm ơn mọi người đã xem hết video và xin chào và hẹn gặp lại mọi người vào thứ Bảy tuần sau. Bye bye!